lên sân khấu để chia sẻ về những thông tin về dinh dưỡng sức khỏe. Xin cảm ơn. Chia sẻ một phần kiến thức của mình về dinh dưỡng cho toàn thể cô bác anh chị ngày hôm nay ạ. Cảm ơn ạ. Anh Trần Đức Lập lên sân khấu để chia sẻ. Ra Lập gửi chào đến mọi người